Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz. Thiếu một cái tắm ở trong phòng tắm để mà đúng không? Tạm chiếc băng dép. Đúng. Nó nhưng mà lúc mà em rửa em tắm ra nó còn ướt chân mà em thọ cái chân vô dép. Đúng rồi. Ướt dép sao? Đúng rồi.
sườn nướng. Thôi, tắm cho lên đâu. Hư nệm ta. Này ngủ. Này ngủ. Nắm tay nhau, nắm tay nhau. Ồ, chị kỳ quá hả? Yummy. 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 Đâu à? But as we dove in deep, the water turned cold. Yeah, we have different dreams, so we can never